quá sớm để lên giường. Ở thành phố đó cứ bảo tao phải lên đường, ai cũng kiếm ăn, tao không biết mình có nên nhường, có nên nhường. Ngồi lo những chuyện tương lai và mẹ tao than thở dài. Phút giây hiện tại hôm nay sẽ không bao giờ trở lại. Hồi đó không nghe lời ai, tao biết mình lỡ dại. Giờ đây tao khuyên mẹ tao nên tin còn xa là vô hại. Trời cuối có được bao nhiêu đâu đừng lo quá nhiều. Tiền tiêu và điều tao yêu trên đời này còn quá nhiều. Có lời gì thầm bên trong là đừng đến quá uống chiều. Anh em còn sống với nhau tụi tao luôn quá nhiều. Đời đó như con sóng trôi đến rồi. Mày hãy tao cần tao sống con không như Money Quy. Cứ chơi những gì tao mình ra thôi mà thì đi. Đeo đê lên lúc già đi mới biết là cái gì quý. Như con sóng trôi, như con sóng trôi, như con sóng